Đi đâu ra? Duy ơi! Duy ơi! Duy ơi! Duy! Đâu nhỉ? Duy ơi! Duy ơi! Duy! Duy ơi! Đi đâu ra? Duy ơi!
Ô, tìm gì con? Hả? À, đi chợ này nước cam à? Điện biển con nào? Ấy, thôi, thế là xong rồi. Thôi, để anh đi làm ly khác cho Duy uống nhá. Em bị làm sao không? Trèo cao lên này có bị làm sao không? Nguy hiểm lắm đấy. Thấy chưa? Anh mà không về kịp lỡ may cái ly này nó rơi vào người thì sao? Hả? Chà, nước cam đổ hết rồi. Thế thôi để anh làm ly khác cho Duy uống nhá. Đây, anh đi làm ly khác này. Đây, còn cam này, Duy ngồi đây nhá. Ngồi đây để anh đi chọn cái ly nữa nhá. Đây. À đây, anh vào đây mà. Để tí nha, rửa cái ly ạ. Đây, để cam bắt cho đi uống nhá. Đấy, cam ngon chưa đi này. Rồi. Cái gì này? Vắt nước nha. Đây, cam ngon đấy. Đấy. Như này. Đây, còn cuối này. Rồi, xong rồi. Để anh đi bù đi nhá. Đây, cam ngon như này.
Đây, xong rồi đây. Rồi đánh bé à? Để đi nhá. Để nhà uống nhá. Đây. Đấy, đi nhà uống. Rồi. Uống nhẹ. Đấy nhá. Đây, đi ngồi đây. Đúng rồi. Uống nhá, uống tam nhá. Đấy, cam ngon nhỉ? Thích không? Uống đi, uống sau anh vắt thêm cho em uống nhá. À, ngon quá, ngon quá. Từ từ ấy nhá. Còn nhiều mà. Ui chà. Ui. Uống từ từ thôi. À, chán rồi hả? Thế thôi. No rồi thì no rồi. À, đi no rồi. Ui chà, mặt kìa. Ui chà. Này, gấu này. Ui chà, ui chà. Ui chà. No quá à? À. Ô, chưa buồn ngủ à? Thôi nằm đây ôm gấu được nhá. Nằm đây. Đây, gấu của đi đây. Đấy, nằm đi. Ngủ em quạt này. Em quạt đâu? Ngủ nhá. Đây. Nằm đây, đúng rồi. Đây. Quạt đi ngủ nhá.